Đây, để xem dung lượng pin của ghi thì mình bấm vuốt từ trên xuống sẽ xuất hiện được một cái thanh thông báo. Mình có thể chỉnh độ sáng, mình bật chế độ không làm phiền. Rồi mình như tuy nhiên ba cái nút ở dưới này thì mình không có điều chỉnh được, mặc định thì nó như vậy luôn.